Bao dung là một mỹ đức. Những câu chuyện về lòng bao dung. Sống bao dung là lối sống yêu thương, chia sẻ với những người xung quanh thay vì thù hằn ghét bỏ. Lối sống này là lối sống cao cả của những bậc hiền nhân quân tử. Người sống bao dung luôn trân quý những người mà mình đã giúp đỡ trong hoàn cảnh khó khăn về vật chất lẫn tinh thần. Sống bao dung để cuộc sống thêm tươi đẹp. Sống bao dung để tâm hồn thanh thản. Bao dung để nhận lại sự bao dung. Khi bạn bao dung, bạn sẽ không chấp nhận sai lầm của người khác. Điều này không có nghĩa là bỏ qua tất cả sai lầm hoặc làm ngơ với cái xấu, cái ác, mà tùy theo từng trường hợp, luôn có cách ứng xử bao dung sao cho phù hợp nhất. Lối sống bao dung là một trong những lối sống đẹp mà người ta luôn hướng tới. Điều này xuất phát từ những giá trị tốt đẹp lẫn ý nghĩa của việc sống bao dung với mọi người xung quanh. 1. Giữ lời hứa. Vào năm 403 trước công nguyên, nước Hàn đã mời nước Ngụy để tấn công nước Triệu. Ngụy Văn Hầu, người thành lập nước Ngụy, đã khước từ và nói rằng: nước Triệu và nước Ngụy như là anh em, và chúng tôi đã có một hiệp ước hòa bình với nhau. Tôi thật xin lỗi. Công sứ của nước Hàn rất giận dữ và bỏ đi. Sau khi vua nước Triệu biết điều này, ông ta rất cảm kích về tình bạn bè giữa ông ta và Ngụy Văn Hầu. Nhưng ông ta cũng vậy, cố mời nước Ngụy để tấn công nước Hàn. Ngụy Văn Hầu đã từ chối lời mời và đã đưa ra cùng lý do. Công sứ nước Triệu đã bỏ đi giận dữ. Sau đó, vua của cả hai nước Triệu và Hàn đều nghĩ về lòng tốt của Ngụy Văn Hầu. Cả hai họ đã khâm phục lòng bao dung của Ngụy Văn Hầu và rất cảm kích về tình bạn của ông. Họ đã đến nước Ngụy để tỏ lòng kính phục. Sau đó, nước Ngụy đã trở thành nước mạnh nhất trong các nước Ngụy, Triệu, Hàn, và không còn nước nào dám nghĩ đến việc tấn công Ngụy. 2. Những điều mà một người nên biết và nên nhớ. Khi Shen Linh-jung, một chính khách và là một nhà chiến lược nổi tiếng trong suốt giai đoạn chiến tranh giữa các nước, đã thắng trận đánh chống lại nước Tần và đã cứu vương quốc Chu, nhà vua nước Chu đã đích thân đón chào Shen Linh-jung. Từ bên ngoài cung điện, Tang Sui đã nói với Shen Linh-jung: tôi đã nghe người ta nói có những sự kiện mà một người nên biết và cũng có những sự kiện không cần biết. Có những sự kiện một người nên nhớ và những sự kiện nên quên đi. Shen Linh-jung đã nói rằng: anh có cần phải kỹ lưỡng thế không? Tang Sui nói: khi những người khác che giấu sự oán hận, tôi đều phải biết. Nếu tôi làm ai đó phải chịu thiệt vì tôi phải tìm cách đền bù. Nếu những người khác không hiểu tôi cần phải giải thích một cách tử tế. Nếu tôi giận dữ ai đó, đó là thái độ tôi không nên có, và tôi cần phải thay thế nó với sự tha thứ. Khi người khác đã làm cho tôi một sự ưu đãi, tôi không nên quên điều đó, và tôi phải tìm cách để đổi lại sự ưu đãi. Nếu tôi đã làm cho ai đó một sự ưu đãi, tôi nên quên điều đó đi. Vì vậy, tôi sẽ không áp lực đặt lên người khác. Giờ đây, anh đã cứu vương quốc Châu. Đó thật sự là một sự ưu đãi lớn lao. Hoàng đế của nhà Châu sẽ đích thân gặp anh. Sau khi anh gặp hoàng đế của nhà Châu, tôi hy vọng rằng anh sẽ quên đi những gì mà anh đã làm cho ông ta. Shen Linh-jung đã nói: vâng, tôi sẽ làm theo lời khuyên của anh. 3. Bố vợ nên bị câm và điếc. Tướng Gu Jiji đã lập công lớn
trong cuộc nổi loạn Anji và một trong những người cải tổ triều đại nhà Đường, nhà vua Daijong đã rất khâm phục tướng Guo. Vì thế mà ông đã để con gái của mình, công chúa Shenping, lấy con trai của Guoai. Một lần đôi trẻ gây gổ, khi Guoai thấy vợ mình hành xử như một công chúa, anh ta đã đối lại: cô thì có cái gì tốt nào? Có phải bởi vì cha cô là một hoàng đế? Nếu cô biết sự thật, nếu cha tôi đã không đánh thắng Anlushan, cha cô sẽ không có triều đại này. Cha tôi đã không nghĩ đến ngai vàng, và đó là tại sao ông ấy không phải làm vua. Sau khi công chúa Shenping nghe những lời lố bịch thế, cô đã trình lên nhà vua ngay lập tức. Daijong đã lắng nghe sự phàn nàn của con gái mình và nói một cách bình tĩnh: con chỉ là một đứa trẻ con. Có nhiều điều con không hiểu. Những gì chồng con nói là sự thật. Cha chồng con đã cứu triều đại này. Nếu ông ta đã muốn làm vua, ông ta có thể trở thành vua từ lâu. Chúng ta sẽ không có một triều đại cho gia đình của chúng ta. Rồi Daijong khuyên con gái không nên xem nặng lời của chồng mình hoặc kết tội anh ta làm phản, mà phải sống một cuộc sống tử tế và bình an. Công chúa Shenping từ từ trở lại điềm tĩnh và trở về với chồng mình. Trong lúc đó, tướng Guo Jiji đã biết về những gì con trai mình đã nói, điều mà không thể tin nổi, mà được coi như là sự làm phản. Ngay lập tức, ông trói con trai lại và đưa anh ta đến cung điện để nhà vua xử tội. Tuy nhiên, Daijong đã rất bình tĩnh và an ủi vị tướng. Đó là chuyện cãi nhau của con trẻ. Có lẽ đã có lời nói quá, nhưng chúng ta người lớn không nên coi việc quá nghiêm trọng. Có một câu nói xưa, cha chồng cha vợ nên bị câm và điếc. Chúng ta sẽ chỉ cần giả vờ như chúng ta đã không hề nghe về điều này. Sau khi tướng Guo nghe thế, ông ta thật nhẹ nhõm và thật sự cảm thấy rất vui mừng. 4. Sự thật về điểm mạnh và yếu. Trong suốt thời đại nhà Tề ở miền Bắc, Cui Luo đã trở thành thủ tướng cánh trái và đã đạt được sự tín nhiệm và kính trọng của nhà vua Sejong. Cui thích đề cử những người có khả năng. Khi ông ta đề bạt Shinjong làm trợ tướng với trọng trách phân loại vật liệu, vua Tề đã chấp thuận Shin. Từ khi Shin được trông coi việc phân loại vật liệu, anh ta đã có nhiều cơ hội gặp gỡ vua Sejong. Anh ta thường xem thường Cui trước mặt nhà vua. Vua Sejong đã rất không hài lòng về thái độ của Shin. Một dịp nọ, vua Sejong bảo Cui: ngươi thường nói với ta Shin tốt như thế nào, nhưng anh ta thường phê bình ngươi thật ngu ngốc. Cui đã nói với một sự khoáng đạt: cả hai chúng tôi đều nói sự thật và không có điều gì sai với những gì chúng tôi nói. Cui rất rộng lượng với những người khác nhưng lại rất nghiêm khắc đối với mình. Ông ta không chỉ nhìn nhận điểm mạnh mà nhẫn nhịn những điểm yếu của người khác, mà còn có thể đối diện trước những sai sót của mình. Đó thật là sự nhẫn nhịn và vị tha. Có một câu nói của người xưa: tính kiên nhẫn làm một người trở nên cao thượng, và không ham muốn làm một người trở nên mạnh mẽ. Tính kiên nhẫn là một đức tính khác thường, một tâm hồn rộng mở và đầy sự từ bi và không ích kỷ. Tính kiên nhẫn là một đức tính truyền thống của người Trung Quốc và được truyền thống xuống dưới các chư thần đến con người. Điều này cũng có nghĩa các vị thần trên thiên đình đã muốn tất cả nhân loại có những đặc tính cao quý đó.